Người phụ nữ bỏ chồng con để trốn theo người khác, 3 lần kết hôn, 3 lần ly hôn. Giờ đây, khi đã già, bà trở về quê hương, tìm kiếm người con trai bị bà bỏ rơi 26 năm trước và yêu cầu con trai bán nhà cưới để mua bảo hiểm xã hội cho bà. Con hãy giúp mẹ lần cuối được không? Tháng 7, bảo hiểm phải đóng rồi. Sau đó mẹ sẽ không làm phiền con nữa. Mẹ sẽ nghỉ hưu. Ai ngờ người con trai cũng chẳng chút do dự, đối diện với người phụ nữ 26 năm không gặp, anh ta quay đầu bỏ chạy. Hôm đó, người phụ nữ gần 60 tuổi, dẫn theo đứa con trai 6 tuổi tìm đến nhân viên hòa giải. Vừa gặp mặt, bà đã tố cáo con trai lớn vô tình, bất nghĩa. Đây là đứa con trai đầu tiên bà sinh với người chồng đầu tiên, vì sau khi bà bỏ trốn theo người khác, bà không còn gặp lại con trai nữa. Con trai lớn từ lâu đã cương quyết cắt đứt quan hệ với bà. Người phụ nữ nói rằng lý do giờ đây bà tìm con trai là để đòi một lời giải thích. Tại sao bà lại muốn tìm con trai mình? Vì đã 3-4 năm rồi, nó nói nó muốn cắt đứt quan hệ với tôi. Giờ tôi muốn tìm nó để đòi một lời giải thích. Hỏi nó tại sao lại cắt đứt quan hệ với tôi. Tôi đã nuôi dưỡng nó bao nhiêu năm, nuôi nó trưởng thành, vậy mà giờ nó lại làm thế với tôi. Tuy nhiên, khi đó, bà bỏ rơi đứa con trai lớn khi đó chưa đầy 2 tuổi. Lúc đó đang là dịp Tết, người phụ nữ đưa người hòa giải về nhà bố mẹ mình trước, nhưng gia đình mẹ để tránh mặt bà. Không lâu sau đó, gia đình người phụ nữ bí mật liên lạc với nhân viên hòa giải, kể cho họ nghe về quá khứ của bà. Lúc đó cô ấy làm việc ở xưởng may, làm cũng khá ổn, còn làm đến chức quản lý. Cô ấy không phải là người kém thông minh đâu. Dì cả của tôi IQ rất cao. Hồi đó, bà ấy ở ngoài xã hội rất được trọng vọng. Tôi nói thật, cô ấy rất thông minh. Mọi việc cô ấy làm đều có mục đích. Mục đích của cô ấy rất rõ, chính là muốn tìm con trai để đòi tiền cấp dưỡng, để có thể sống tốt quãng đời tiếp theo. Dù bà ấy ở ngoài xã hội sống rất tốt, nhưng câu đầu tiên khi về nhà là giả vờ khổ sở để lừa tiền. Tôi sống ở ga xe lửa, chỗ đó phải mất 40 tệ một đêm. Sau khi ly hôn với người chồng đầu tiên, bà đã bỏ rơi đứa con trai 2 tuổi. Từ đó, không chỉ không chu cấp một đồng nào, mà thậm chí còn chẳng đến thăm. Không chỉ đứa con này bà không thăm, bà cũng không về nhà mẹ đẻ. Mãi đến năm 2008, người phụ nữ xa nhà nhiều năm mới trở về nhà mẹ đẻ. Nhưng bà về không phải vì con cái hay cha mẹ, mà là để làm giấy kết hôn với người tình bà bỏ trốn theo. Sau khi đăng ký kết hôn với người này, bà cùng anh ta đến sống ở Trùng Khánh. Lúc này, bà mới chịu liên lạc với nhà mẹ đẻ, nhưng chỉ để gọi điện chửi bới cha mẹ. Những lúc cô ấy gọi về cho cha mẹ thì toàn là những lời chửi mắng, toàn nói những lời khó nghe với cha mẹ. Và sau vài tháng liên tục chửi bới, người phụ nữ không may gặp tai nạn xe hơi. Người chồng thứ hai, sau khi nhận tiền bồi thường, liền bỏ đi với nhân tình. Mẹ người phụ nữ nghe tin, liền đi cả ngàn dặm để tới chăm sóc con gái. Nhưng không chấp nhận sự thật, người phụ nữ vẫn không ngừng lăng mạ, sỉ nhục mẹ ruột. Sau vụ tai nạn xe, tôi đã qua đó hơn 3 tháng. Nhưng nó cứ luôn cáu gắt với tôi. Nó nói, cút đi, tôi không cần bà ở đây. Đó là con gái của bà đúng không? Nó không muốn tôi ở đó. Lúc đó tôi đến cũng không phải vì muốn gì khác. Tôi đã ở đó hơn 3 tháng. Bà đã chăm sóc cô ấy suốt hơn 3 tháng. Vậy mà đổ lại con gái lại nói với bà như thế sao? Thật buồn khi làm tất cả mọi thứ mà con gái lại như vậy. Tôi chỉ biết khóc mỗi ngày, khóc suốt. Tôi không có nơi nào để giải bày. Cô à, không sao đâu. Ngày nào tôi cũng chỉ biết khóc. Sau lần ly hôn này, tính cách của người phụ nữ bắt đầu trở nên tồi tệ. Và sau khi cuộc hôn nhân thứ 3 kết thúc, người phụ nữ hoàn toàn buông thả bản thân. Trước khi tìm đến con trai cả, bà ta đã nhiều lần lấy cái chết ra dọa, uy hiếp mẹ mình rằng nếu không cho tiền thì bà ta sẽ chết. Người phụ nữ suốt những năm qua không hề đi làm, nay đã sắp đến tuổi về hưu, nhưng vẫn còn hơn 10 năm bảo hiểm xã hội chưa đóng. Nếu muốn có lương hưu, bà phải đóng một lần 120.000 tệ. Khi bà ta sống chết cũng không có tiền. Bỗng nghe tin người con trai cả bị mình bỏ rơi hơn 20 năm, giờ đây hình như đang kinh doanh. Cách đây không lâu còn mua một căn nhà. Thế là bà ta lập tức đi tìm người con trai cả hơn 20 năm chưa gặp. Câu đầu tiên khi gặp mặt là đòi 100.000 tệ, nhưng thực chất người con trai cả chỉ là một sinh viên mới ra trường bình thường với mức lương 3 đến 4.000 tệ. Đối mặt với khoản tiền khổng lồ 100.000 tệ mà mẹ anh cứ nhắc đi nhắc lại, anh hoàn toàn không có khả năng lo được. Căn nhà này cũng là do cha anh vất vả làm nụng mua cho. Là một người bình thường thì cũng phải có một chút máu mủ tình thân chứ. Phải, đúng, có thể. Nhưng bà cũng phải xem xét tình hình kinh tế của tôi chứ, đúng không? Bây giờ tôi còn chưa lập gia đình, đúng chứ? Nếu tôi đã lập gia đình rồi, con vẫn chưa lập gia đình à? Đúng vậy, tôi vẫn chưa lập gia đình mà. Không phải hôm trước, mẹ nói con vay cho mẹ ít tiền. Hôm sau mẹ lại, 50 tuổi rồi, con lo cho mẹ. Mẹ còn thiếu mấy chục nghìn nữa. Ba nói là 50-60 nghìn. Mở miệng ra là 50-60 nghìn. Ba nói xem tôi lấy đâu ra. Mẹ nói con chuẩn bị một chút, vay cho mẹ một ít, giúp đỡ một chút. Vậy tôi vay xong thì làm sao trả? Bà cũng phải nghĩ đến chuyện đó chứ. Trước đây quan hệ của cô với con trai thế nào?
Tại sao vừa mở miệng ra là nói tiền? Đúng vậy, bà ấy gọi điện cho tôi, từ trước đến nay chỉ để đòi tiền. Khi biết con trai không có tiền, người phụ nữ liền ép con trai bán nhà. Thế nhưng, khi đối mặt với người hòa giải, người phụ nữ lại chối bay chối biến. Nhưng người con trai đã có ghi âm, bà ấy và bố tôi đã ly hôn từ năm 94. Cô nói xem, hai người bây giờ đáng lẽ không còn liên quan gì đến nhau nữa, đúng không? Bà ấy nói bây giờ tôi không có tiền. Được thôi, bảo bố tôi đưa trước một ít. Nếu bố tôi có, tôi cũng sẽ đưa. Nhưng bố tôi bây giờ cũng không có. Bà ấy còn nói một câu, bảo bố tôi bán nhà đi, gom tiền cho bà ấy. Tôi không có nói. Bà có muốn nghe đoạn ghi âm không? Nghe đi, được thôi. Không có mà. Dù sao mẹ anh cũng lặn lội từ Trùng Khánh về đây mà. Mọi người cũng muốn thấy hai mẹ con có thể ngồi lại nói chuyện với nhau. Tôi sai rồi. Vậy bây giờ tôi nói với cô thế này. Tôi đang có bạn gái. Hai bên gia đình đã gặp mặt, chuẩn bị kết hôn rồi. Bây giờ trong tay tôi không có tiền. Bố tôi hiện vẫn đang làm việc ở công trường. Anh cứ từ từ nói chuyện này với mẹ anh đi. Tức là, trong lúc họ đang nói chuyện, cha của người con trai cả vẫn đang vất vả ở công trường để lo tiền cưới cho con. Vì vậy, người con trai cả không muốn nhiều lời với mẹ mình nữa, liền chọn cách rời đi. Kết quả là người hòa giải lại chặn anh lại, còn bắt đầu dùng đạo đức để ép buộc. Tôi không có vấn đề gì, tôi nhất định phải kết hôn cho đàng hoàng. Đừng làm ầm ĩ lên như vậy được không? Có chuyện gì thì cứ từ từ nói được không? Đừng như vậy nữa được không? Tôi có việc phải đi, bây giờ tôi không muốn nói nữa. Những gì cần nói tôi đã nói hết rồi, được không? Đừng chặn tôi. Đừng như vậy, có chuyện gì cứ từ từ nói. Có gì đáng để nói chứ? Anh đừng như vậy. Tôi đi được chưa? Dù sao đây cũng là mẹ của anh mà. Anh như vậy. Anh chậm thôi, anh đừng như vậy chứ. Cô để tôi đi đi. Làm ơn chặn cô ấy lại. Tôi có việc phải đi. Bây giờ tôi có rất nhiều chuyện quan trọng. Tôi biết. Nhưng dì cũng sợ lần này nếu bỏ lỡ anh thì sẽ mất luôn đứa con trai này. Tôi chỉ đợi phán quyết của tòa án. Những chuyện khác tôi không quan tâm. Tình cảm này anh cũng không cần nữa sao? Người mẹ này anh cũng không cần nữa sao? Cuối cùng, người con trai cả giằng co thoát khỏi sự trói buộc và chạy khỏi hiện trường. Trước ống kính, người phụ nữ lặng lẽ bắt đầu diễn, giả vờ là một người con hiếu thảo, mua cho cha mẹ một túi hoa quả. Kết quả là tâm địa của bà đã bị cha mình nhìn thấu. Cha à, bao nhiêu năm nay con đã không quan tâm đến cha. Lần này con về, con sẽ mong cha có thể tha thứ cho con. Con đã làm những việc sai trái, chứng minh bằng những lời nói đi. Đừng có diễn kịch nữa, đừng có giả dối nữa. Vậy tại sao bây giờ cô ấy và con trai lại thành ra thế này? Tại sao lại ầm ĩ thế này ư? Vâng, bên kia đã ly hôn rồi thì sẽ không quan tâm đến cô ta nữa. Từng ấy năm cũng không quan tâm, không hỏi han, không liên lạc. Giờ mới nghĩ đến chuyện đòi tiền chu cấp từ đứa con trai này sao? Cô thấy liệu ổn không? Ồ, thực ra bây giờ cô ấy chỉ muốn đòi tiền con trai thôi phải không ạ? Đúng, đòi tiền, lại còn đòi số tiền lớn như vậy. Liệu có phải đòi hỏi quá tham lam không? Ồ, thực ra nếu mà có đòi, nếu nói vài chục thì còn có thể cố gắng. Nhưng vừa mở miệng đã là 100.000. Cô không thấy áp lực với người ta quá lớn sao? Con trai nó cũng là cháu ngoại của tôi. Chuyện này nó cũng đang khổ tâm. Nó cũng không có nhà để ở. Bây giờ vẫn chưa xây được nhà. Hiện tại nó đang đi làm thuê, cũng đang tích góp từng đồng để mua nhà, để cưới vợ. Trước đây từng kinh doanh mở xưởng, nhưng xui xẻo, bị phá sản rồi. Ồ, lúc đó nó kinh doanh cũng thua lỗ à? Thua lỗ? Sau khi thua lỗ thì sao à? Lại đi làm thuê. Sau khi thua lỗ, làm thuê không được trả lương, không kiếm được tiền, nó phải đi tìm việc khác. Ồ, bây giờ nó đang. Vậy nên bây giờ áp lực kinh tế của nó cũng rất lớn. Đúng, cha nói giúp con. Cha cho con. Cha xem có thể giúp con gọi con trai con, Trần Hạo về không? Cha nói giúp con một chút được không? Cha gọi nó về giúp con. Cha đến nói giúp con, nếu nó không về, con thực sự không muốn kiện nó. Cuối cùng, người phụ nữ bị chính cha ruột đuổi khỏi nhà. Bà chỉ có thể mua vé xe quay trở lại Trùng Khánh. Nhưng trước khi đi, bà đã để lại một đoạn video xin lỗi cho con trai cả. Nhưng thực chất đó là một video đe dọa, nếu không đưa 100.000 tệ, bà sẽ đi theo con đường pháp luật. Mẹ không muốn mất con, mẹ không muốn phải đi theo con đường pháp luật. Mẹ có hộ chiếu của mẹ. Mẹ ở bên đó, mẹ muốn sống tốt, không muốn trở thành gánh nặng cho con nữa. Nói xong câu này, người phụ nữ dẫn theo cậu con trai nhỏ 6 tuổi rời khỏi vùng đất thị phi Hồ Nam này. Lần tiếp theo bà quay lại, chương trình đã không theo dõi tiếp. Vì vậy, tất nhiên là không có diễn biến tiếp theo. Con hãy nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Từng lời dặn dò con phải chăm sóc bản thân ấy, giống như người đàn bà này, muốn đem tình mẫu tử thiếu thốn suốt 26 năm qua, trong khoảnh khắc bù đắp hết cho con trai.
Thế nhưng nút thắt trong lòng hai mẹ con liệu còn có thể hóa giải khi mà lời nói con phải chăm sóc bản thân, con kèm theo tâm tư vẫn muốn đòi tiền của con trai và muốn đi theo con đường luật pháp. Như vậy, câu chuyện của người mẹ và cậu con trai Trần Hạo đã khép lại trong sự dang dở, để lại trong lòng mỗi chúng ta một khoảng lặng đầy day dứt. Liệu thời gian, vốn được xem là liều thuốc chữa lành mọi vết thương, có thật sự đủ sức hàn gắn một khoảng trống tình thương đã kéo dài suốt 26 năm, hay nó chỉ càng khoét sâu thêm hố ngăn cách giữa hai con người tuy cùng chung máu mủ nhưng lại xa lạ hơn cả người dưng? Câu chuyện này không chỉ đơn thuần là về tiền bạc hay một khoản bảo hiểm xã hội, nó là câu hỏi nhức nhối về hai chữ trách nhiệm của người mang nặng đẻ đau và trách nhiệm của người con được sinh ra. Khi tình thương không được vun đắp bằng sự quan tâm, chăm sóc và hy sinh, liệu sợi dây huyết thống có còn đủ sức nặng để níu kéo? Người cha của Trấn Hạo, dù không một lời oán thán, vẫn lặng lẽ làm việc ở công trường để lo cho tương lai của con. Đó mới chính là tình phụ tử chân thành và vĩ đại nhất. Hành động của ông như một lời nhắc nhở rằng tình cảm gia đình không được xây nên từ sự đòi hỏi, mà được vun đắp từ sự cho đi vô điều kiện. Nếu những câu chuyện về góc khuất cuộc đời, về những lựa chọn và hệ quả của nó khiến bạn phải suy ngẫm, thì đó chính là sứ mệnh mà Lạc Lạc luôn theo đuổi. Mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của cuộc sống, giúp chúng ta nhìn lại, thấu hiểu và trân trọng hơn những gì mình đang có. Sau khi xem xong, các bạn cũng đừng quên cho mình xin một like, một đăng ký kênh và cũng như để lại những suy tư của mình ở phần bình luận nha. Đó là những động lực to lớn giúp mình ra video mỗi ngày. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.